Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Khi nhắc đến Nam Phi, có lẽ nhiều bạn sẽ nhắc đến những vùng đất hoang sơ cùng những loài động vật hoang dã. Thế nhưng bạn có biết Nam Phi chính là nơi giàu nhất ở lục địa đen hay không? Với nhiều người trên thế giới, Nam Phi như một cầu nối kinh tế của châu Phi với các nước khác. Khi đến với Nam Phi, bạn sẽ còn bắt gặp rất nhiều điều mà bạn không ngờ tới. Như nơi đây có những tour du lịch thuộc hàng độc nhất mà không nơi nào có, như lặn cùng cá mập, tắm cùng voi. Tuy nhiên, đất nước này cũng có nhiều góc khuất ít được biết đến, như nước có tỷ lệ học sinh mang thai rất cao, hay những học bổng quy định về trinh tiết. Hãy cùng Thế giới hôm nay khám phá video Thế giới sốc nặng, 15 điều điên rồ ở Nam Phi. Bạn phải cẩn thận khi đến du lịch nhé. 15. Rửa kính xe. Khi du lịch đến Nam Phi, trong lúc chờ đèn đỏ hay lúc đang đổ xanh, bạn rất dễ bắt gặp các anh chàng, cô nàng từ đâu mang khăn đến lau xe cho bạn. Dụng cụ của họ chỉ gồm một chai nước, một khăn lau và một khăn khô. Không một động tác thừa, chỉ trong chưa đầy 1 phút, kiến xe phía trước của bạn đã sạch bóng. Tuy nhiên, điều đáng nói là sẽ rất bình thường nếu bạn yêu cầu họ làm và trả tiền. Thế nhưng đôi khi, các chiến thần lau dọn này còn tự mình làm việc mà không cần chủ xe yêu cầu, mặc cho bạn có gào thét, từ chối trong vô vọng. Xe bạn vẫn được chà kính, và đương nhiên, bạn vẫn phải trả tiền sau khi họ hoàn thành công việc. If you touch us, leave this window! 14. Tour du lịch nguy hiểm nhất thế giới. Bạn nghĩ sao về việc lặn biển và bơi cùng cá mập? Nếu bạn chưa biết, Nam Phi là một trong những nước có biển nhiều cá mập nhất trên thế giới. Mặc dù chỉ bơi gần bờ, thế nhưng nguy cơ bạn gặp những chú cá mập đang lượn lờ xung quanh rất cao. Tuy nhiên, thay vì đuổi chúng đi, Nam Phi có cách thu hút du khách cực kỳ ấn tượng. Đó là tạo ra một tour du lịch được xem là nguy hiểm bậc nhất trên thế giới. Lặn cùng cá mập trắng. Khi được đưa đến vùng đất của loài cá sàng mồi lớn nhất đại dương, bên trong một chiếc lồng sắt, bạn sẽ được đưa xuống biển và tiếp cận hung thần dưới biển với khoảng cách gần nhất. Tuy nhiên, những con cá mập này không hiền từ đến mức chỉ lượn lờ cho bạn xem, mà lâu lâu nó còn đâm sầm vào lồng sắt để săn mồi. Trong một lần tham gia trải nghiệm đáng sợ này, một tay nhiếp ảnh tưởng chừng đã được ông bà tới rước đi. Khi con cá mập trắng đâm sầm vào chiếc lồng, đã lỡ lọt luôn vào trong. Những người trên thuyền đã vô cùng hoảng loạn và cố mở nắp chiếc lồng, và họ đã thành công việc thả con cá ra ngoài. Điều bất ngờ là dù ở chung với cá mập, nhưng nhiếp ảnh gia vẫn bình an vô sự và lên bờ trong sự hân hoan của mọi người. Pha này cho ông bà gánh còng lưng luôn các bạn à. 13. Nhổ răng cửa làm đẹp. Nam Phi có quan điểm rất lạ trong cách làm đẹp. Trong khi những nơi khác, mọi người đều mong muốn có được một hàm răng đều và đẹp, thì người dân ở Nam Phi lại cảm thấy mất hàng tiền đạo phía trước lại trông đẹp hơn. Họ gọi đó là nụ cười capless. Cả nam lẫn nữ nơi đây đều nhổ đi những chiếc răng cửa ở hàm trên. Một số người còn cho rằng nhổ răng giúp hôn tốt hơn và gọi đó là khoảng cách đam mê. Dù ảnh hưởng ít nhiều đến việc ăn uống, thế nhưng họ vẫn chấp nhận và yêu thích nó. Không biết răng cửa thế này thì họ cạp bắp thế nào nhỉ? Gợi ý cho bạn, nếu muốn làm giàu thì sang đây bán dầu gió nhé, chứ trông thế cỡ nào gió chả lùa vào mà đau bụng. 12. Nữ sinh mang bầu. Trong các nước trên thế giới, Nam Phi là một trong số nước có tỷ lệ trẻ vị thành niên mang thai cao nhất. Khi chỉ trong một năm 2021, số lượng mẹ trẻ đã tăng lên con số 23.000 em. Vì số lượng quá nhiều, thậm chí họ còn có các trường chuyên biệt cho học sinh mang thai. Trường học này sẽ giúp các em tiếp tục con đường học vấn của mình cho tới kỳ sinh nở. Thậm chí là trong quá trình vẫn còn chăm sóc và cho con bú, thay vì phải ở nhà và dang dở tương lai. Dù đã có những biện pháp hỗ trợ, thế nhưng vấn đề mang thai sớm vẫn đang rất nhức nhối tại Nam Phi. Vì không được giáo dục kỹ càng đã khiến tình trạng trở nên bế tắc. Thậm chí báo chí Nam Phi từng hoảng hốt trước vụ việc 31 nữ sinh của một trường trung học có thai cùng thời điểm. Thậm chí 3 trong số đó là của chung một nam sinh cùng trường. Một con số cực kỳ đáng suy ngẫm của đất nước này. 11. Học bổng trinh tiết. Có lẽ vì số lượng học sinh vượt rào quá nhiều, mà lãnh đạo của huyện Utukela, tỉnh KwaZulu Natal, phía đông Nam Phi, đã quyết định trao học bổng đại học cho những học sinh nữ, người chứng minh được mình vẫn còn trong trắng.
Họ mong rằng việc này sẽ giúp giảm thiểu tình trạng học sinh có quan hệ ngoài luồng trong khi đang ngồi trên ghế nhà trường. Tuy nhiên, một số người dân đã phản đối phần học bổng trinh tiết này vì cho rằng điều này là không cần thiết. 10. Tặng giày. Mỗi khi bạn đã ra trường, chúng ta thường tặng những quyển sách, quyển tập còn dùng được cho các em lớp dưới. Còn ở Nam Phi, học sinh sẽ tặng lại những đôi giày của mình. Với họ, việc tặng đôi giày mang ý nghĩa như khích lệ tinh thần của những em khóa sau, cũng như cầu chúc các em cũng sẽ thành công trong việc học tập của mình. Bên cạnh đó, việc này cũng phần nào giúp đỡ những em có hoàn cảnh khó khăn, không đủ kinh tế để mua dùng. Một số phụ huynh sau khi biết được việc này đã ủng hộ con mình, thậm chí là mua những đôi giày mới cho con đem tặng. Một hành động rất đáng được biểu dương đúng không? 9. Tắm cùng voi. Đi lặn với cá mập, rồi giờ còn tắm cùng voi. Nam Phi thật sự rất biết cách để làm thế giới khóc thét. Tuy nhiên, tắm cùng voi ở đây không có nghĩa là bạn và voi sẽ chui vô cùng một chiếc bồn đâu nhé. Được xây dựng trong khu bảo tồn Welservonden Game Reserve tại Limpopo, hồ bơi đặc biệt của khu nghỉ dưỡng Honduro Safari Lodge and Villa, khiến nhiều người cảm thấy kinh ngạc bởi được xây lộ thiên giữa khu bảo tồn, giúp du khách có thể vừa bơi vừa ngắm nhìn những động vật hoang dã. Đặc biệt, hồ nước này còn là điểm yêu thích của các chú voi đến đây uống nước. Nên lỡ có đang bơi mà thấy có chú voi hút nước thì cũng đừng quá giật mình nhé. Và vì đảm bảo cho các chú voi, hồ bơi đặc biệt này chứa nước sạch hoàn toàn và không chứa các dung dịch sát khuẩn như fluor hay các dung dịch khác. 8. Quốc gia có 3 thủ đô. Thông thường, chúng ta sẽ nghĩ mỗi quốc gia chỉ có một thủ đô, và thường đó là nơi ở của các nguyên thủ quốc gia. Tuy nhiên, có một số nước sẽ có đến 2 thủ đô, có thể kể đến như Malaysia, Hà Lan hay Cộng hòa Séc. Tuy nhiên, Nam Phi có lẽ là quốc gia duy nhất có đến 3 thủ đô là Pretoria, Cape Town và Bloemfontein. Đây là một sự sắp xếp nhằm chia sẻ quyền lực giữa các khu vực hành chính, lập pháp và tư pháp. Dean Schneider. Nếu là một người yêu thích các chương trình về động vật hoang dã, hẳn không ít lần bạn đã bắt gặp anh chàng này trên TV hoặc từng theo dõi các video YouTube của anh. Dean Schneider là một người từ bỏ công việc cố vấn tài chính với thu nhập khủng để đến sống chung với những con sư tử hoang dã. Trên kênh YouTube hơn 5 triệu người đăng ký của mình, khoảnh khắc Dean đùa giỡn, chơi đùa, ôm ấp với những chú sư tử dũng mãnh đã thu hút hàng triệu người trên thế giới. Tại Nam Phi, anh đã lập nên một khu bảo tồn để chăm sóc sư tử trong điều kiện tốt nhất, với cái tên Hakuna Mipaka, mang nghĩa không giới hạn. Khu vực này không chỉ sư tử mà ngựa vàng, linh cẩu, linh dương, khỉ hay những động vật hoang dã khác cũng được chào đón tại đây. Với Dean, việc những con thú có thể sống vui vẻ, hạnh phúc và khỏe mạnh chính là những điều mà anh muốn, hơn cả việc sở hữu nhà to cửa rộng, công danh phát triển. Đôi khi cuộc sống cứ làm những thứ mình thích thì cũng đã đủ lắm rồi. Bảy. Xe tải hydro. Với mong muốn thay thế những chiếc xe tải chạy bằng dầu diesel có thể gây ô nhiễm môi trường, một công ty ở Nam Phi đã cho ra đời chiếc xe tải hydro lớn nhất trên thế giới. Theo đó, thay vì sử dụng dầu, chiếc xe sẽ sử dụng năng lượng mặt trời làm nguồn cung cấp năng lượng, và đây sẽ là nguồn năng lượng vô hạn cho chiếc xe. Và dù không sử dụng dầu, chiếc xe vẫn có thể vận chuyển tới 290 tấn quặng tại các mỏ đá. Chiếc xe này như một thành tựu tuyệt vời của Nam Phi. Có rất nhiều nhà đầu tư từ nước ngoài đã tìm đến và tỏ ý muốn hợp tác nhằm nâng cao tính năng và hỗ trợ các kỹ thuật hiện đại cho chiếc xe này. 6. Cạo đầu trong đám tang. Mỗi quốc gia, mỗi đất nước đều có những phong tục để tưởng niệm người đã khuất khác nhau. Như múa cột ở Đài Loan, nhảy với quan tài ở châu Phi, thì khi đến Nam Phi, nếu trong nhà có người mất, những người phụ nữ có thể bị cạo chọc đầu nhằm bày tỏ sự thương tiếc. Điều này còn mang ý nghĩa như phủi bỏ những tà niệm và cầu mong những điều tốt lành sẽ đến. 5. Cưới nhiều vợ nhiều chồng. Trong khi nhiều quốc gia đang theo chế độ một vợ một chồng gia đình hạnh phúc, thì tại đất nước Nam Phi, một ông hai tay hai vợ là chuyện rất đổi bình thường. Với người Nam Phi, đa thê là một nét văn hóa lâu đời của họ. Thậm chí cựu tổng thống Jacob Zuma còn từng công khai cưới đến 6 người vợ cơ mà. Sau này, nhiều người đã đứng lên đòi bình đẳng cho phụ nữ. Tuy nhiên, thay vì một vợ một chồng, thì họ lại đề nghị phương án đa phu, một vợ nhiều chồng các bạn à.
Thế này thì có khác gì ông anh trả bà anh em. Anh lấy nhiều vợ thì tôi lấy nhiều chồng đâu nhỉ? 4. Nghề giữ xe. Đến với Nam Phi là đến với những bất ngờ, khi mà tiền của bạn dù muốn hay không đều phải chạy ra khỏi túi. Nếu ở đầu video chúng ta đã có những chiến thần lâu kính, thì kế đây chúng ta sẽ gặp tiếp biệt đội giữ xe. Bất kể bạn là ai, bạn đi đâu, thì khi vào một bãi đổ xe, sẽ có những anh nhân viên rất nhiệt tình đến giúp bạn quay xe, lùi xe vào bãi, thậm chí là trông xe cho bạn đi chợ. Những anh chàng này sẽ mặc những chiếc áo phản quang, luôn qua lại trong bãi xe tìm kiếm các vị khách hàng. Và tất nhiên, họ làm việc này để kiếm sống. Bạn sẽ phải trả tiền cho tất cả dịch vụ này, nếu không, có lẽ bạn sẽ tới công chuyện với họ đấy. Ba, khách sạn 6 sao cho thú cưng. Thông thường, người ta thường nói là khách sạn 5 sao là nơi cao cấp nhất rồi. Thế nhưng ở Nam Phi, họ có cả khách sạn 6 sao. Thế nhưng nơi này không dành cho người, mà là dành cho những thú cưng. Khách sạn Super Wolf Dog sẽ là nơi chăm sóc cho người bạn nhỏ của bạn từ A tới Á. Từ tắm táp, chải lông, cắt móng, cho tới hồ bơi, phòng nghỉ. Mọi ngóc ngách của khách sạn này đều được giám sát bằng camera 24/24. Do đó, chủ nhân có thể hoàn toàn yên tâm rằng thú cưng của mình sẽ được bảo vệ một cách an toàn nhất. 2. Khách sạn Kruger Salati. Lướt ngang, có lẽ bạn sẽ lầm tưởng khách sạn này chỉ là một đoàn tàu đang bị mắc kẹt trên cây cầu. Tuy nhiên nếu bước vào bên trong, bạn sẽ hoàn toàn bị thu phục đấy. Với thiết kế toa tàu có 24 phòng nghỉ, khách sạn Kruger Salati ở Nam Phi đặc biệt thu hút du khách bởi độ tiện nghi bên trong. Với thiết kế cực kỳ hiện đại, rộng rãi, mỗi căn phòng còn có một khung cửa sổ, có tầm nhìn ra khung cảnh thiên nhiên cực phóng khoáng. Không chỉ vậy, họ còn có cả một hồ bơi trên cao, giúp khách hàng có thể cảm nhận được thiên nhiên một cách gần gũi. Nếu không thích trên cao, khách sạn này còn có các phòng dưới đất cho khách hàng tự chọn. Và họ cũng có những phòng lớn cho các đại gia đình. Một, sinh 10. Bình thường sinh 3, sinh 4 đã là một điều khó khăn cho người phụ nữ. Phần vì bầu lớn đi lại khó khăn, lại sợ bé sinh ra bị còi cọc. Tại Việt Nam, chúng ta đã có một ca sinh năm hy hữu, nhưng nhìn sang Nam Phi, một người mẹ đã mang thai với số lượng thai nhi gấp đôi, xác lập luôn kỷ lục thế giới. Có lẽ kỷ lục này khó ai mà phá vỡ được. Vì là trường hợp hy hữu của cả thế giới, nên trong cả quá trình mang thai, bà Xích Hô luôn nhận được sự quan tâm từ đội ngũ y tế. Thậm chí có cả một nhóm chuyên gia tư vấn, theo dõi cả thai kỳ. Dù khá vất vả vì bụng bầu ngày càng lớn, khiến bà Xích Hô đi đứng cũng khó khăn, thậm chí phải nhờ đến những dụng cụ hỗ trợ. Thế nhưng bà mẹ phi thường này vẫn luôn hạnh phúc và cầu mong những đứa con của mình có thể ra đời một cách an toàn và khỏe mạnh. Bạn bất ngờ gì ở Nam Phi? Chia sẻ cho mọi người biết nhé. Like và đăng ký kênh để theo dõi thêm nhiều video thú vị khác. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại.